Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cá linh kho tỏi đen là một biến tấu độc đáo từ món cá kho truyền thống. Sử dụng tỏi đen, một loại thực phẩm chức năng được lên men tự nhiên, nổi tiếng với vị ngọt thanh, chua nhẹ và đặc biệt giàu chất chống oxy hóa. Cách làm: nguyên liệu: 400g cá linh tươi, nấu củ tỏi đen cô đơn, 2 muỗng canh nước mắm ngon, 1 muỗng canh đường, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay, 1 muỗng cà phê dầu ăn, 1 muỗng cà phê nước hạt, nước màu, 1 củ hành tím băm nhỏ, 2 trái ớt đập dập, 100ml nước dừa tươi. Các bước: cá linh rửa sạch, làm sạch với nước muối pha loãng, để ráo. Tỏi đen bóc vỏ, để nguyên củ. Hành tím băm nhỏ, ớt rửa sạch khi nhẹ. Cho cá linh vào tô, thêm tỏi đen, nước mắm, đường, tiêu xay, hành tím băm và nước hạt vào. Trộn đều nhẹ nhàng để cá không bị nát. Ướp cá khoảng 20 phút. Cho dầu ăn vào nồi inox, cho một chút hành tím còn lại vào phi thơm. Cho toàn bộ cá linh đã ướp cùng tỏi đen vào nồi. Ban đầu, đun cá với lửa lớn khoảng 2 phút cho cá săn lại và gia vị bám vào cá. Từ từ cho nước dừa tươi vào sao cho gần ngập mặt cá. Cho ớt hiểm vào, đậy vung, hạ lửa nhỏ liu riu và bắt đầu kho cá. Kho cá trong khoảng 40 phút. Khi nước kho đã sánh lại, cá và tỏi đen có màu nâu cánh gián đẹp mắt là đạt. Nêm nếm lại gia vị lần cuối cho vừa khẩu vị. Trình bày và thưởng thức: múc cá linh kho tỏi đen ra đĩa sâu lòng hoặc bày trực tiếp bằng nồi đất. Rắc thêm một chiếc tiêu xay lên trên. Cá linh kho tỏi đen phải được thưởng thức nóng với cơm trắng. Vị cá linh béo mềm, thấm đượm vị mặn ngọt hài hòa, đặc biệt là vị tỏi đen ngọt dẻo, tan chảy trong miệng với hậu vị umami sâu sắc. Những điều lưu ý: cá linh nên chọn loại tươi, đặc biệt là cá linh mùa nước nổi vì thịt rất béo và ngon. Nên chọn tỏi đen cô đơn để đảm bảo hương vị tốt nhất. Tỏi đen có thể bóc vỏ và để nguyên củ khi kho. Kho cá bằng lửa nhỏ liu riu và trong thời gian dài giúp cá linh mềm xương và thấm đều gia vị, nước kho sánh ngon. Không đảo cá trong suốt quá trình kho để tránh làm cá bị nát. Chỉ nên lắc nhẹ nồi hoặc dùng muỗng tưới nước kho lên mặt. Có thể dùng nước dừa tươi để kho cá, giúp món ăn có vị ngọt tự nhiên và thơm hơn. Cá linh kho tỏi đen là một biến tấu độc đáo từ món cá kho truyền thống. Sử dụng tỏi đen, một loại thực phẩm chức năng được lên men tự nhiên, nổi tiếng với vị ngọt thanh, chua nhẹ và đặc biệt giàu chất chống oxy hóa. Tỏi đen khi kho cùng cá linh béo ngậy đặc biệt mùa nước nổi sẽ tạo nên một hương vị umami sâu lắng, ngọt sắc đẹp mắt và là một món ăn bổ dưỡng, rất tốt cho sức khỏe. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.